chào tất cả các bạn, mình là Lan Anh đến từ Trung tâm Tiếng Anh English Hà Nội. Và hôm nay mình và thầy Patrick sẽ đem đến cho các bạn một bài học vô cùng thú vị, động từ to be thời hiện tại. Và đây là thầy Patrick. Thank you. Hello, everyone. Thank you very much for joining me today, for joining us today. Today, I think we have a good lesson for you. We're going to be doing some grammar. Specifically, we'll be looking at be in the present tense. So, should we do it? I think so. All right. Let's do it. Okay. So, to begin with, I need you to understand singular and plural. Để bắt đầu thì tôi muốn các bạn hiểu số ít và số nhiều. Right. So singular is one. Okay. Singular is one, and plural is two or five or a million is many. Số ít, một người, một đồ vật. Số nhiều, nhiều hơn một đồ vật. Bắt đầu từ 2 trở lên, có thể là 5, có thể là 7 hoặc rất nhiều. Okay. So let's look at singular and plural for be. Okay. So singular, I am. Can you say it? I am. Động từ to be đi theo I, ngôi I, tôi, am. Right. You are. You are. Again, that's singular, okay? And he is. He is. Or she is, okay? Or when it's an object, it is, okay? Singular. Số ít chúng ta có thể thấy bạn là, okay? Anh ấy là, cô ấy là, nó là. Okay. Plural. Plural. So that's two or more, all right? Plural. We are. You say it. We are. You are. You are. And for he, she, and it can be they are. They are. Okay? Vâng. Các bạn có thể thấy ở đây ạ, you và I thì tạo thành chúng tôi là, các bạn là. Chúng ta có thể thấy là you ở bên này cũng là một người, bạn là bên này thì số nhiều thì sẽ là gì ạ? Các bạn là. Họ là thì bao gồm anh ấy, cô ấy và nó. Great. Okay. So this is our basic structure for be in the present tense. I'm going to give you some examples. I'd like you to repeat after me. Và chúng ta cũng sẽ cùng nhìn lại xem các cái ví dụ thầy đưa ra và cùng thực hành theo nó nhé. Okay. Example 1. I am a teacher. I am a teacher. Tôi là giáo viên. I am a teacher. I am a teacher. Okay. You are a mother. You are a mother. Bạn là một người mẹ. You are a mother. You are a mother. Okay. He is a man. He is a man. Right. He is a man. Anh ấy là một người đàn ông. He is a man. Okay. She is a woman. She is a woman. Cô ấy là một người phụ nữ. She is a woman. She is a woman. Okay. It is a pen. It is a pen. Nó là cái bút. It is a pen. It is a pen. So, I plus you equals we.
Okay. Tôi và bạn, chúng ta. I plus you equals we. Okay. We are people. We are people. Chúng ta là con người. We are people. We are people. Great. Last one. Câu cuối cùng. You are students. You are students. Bạn là học viên. Các bạn là học viên. Okay. You are students. You say. You are students. Very good. B is the most important place to start in English, and it's also the most difficult thing to learn. It's a very difficult, complicated thing, but with a little bit of practice, I'm sure you're going to get it. Thank you very much for joining us today. I hope you liked what you saw. If you did, give us a thumbs up, maybe give us a comment down below, and we'd love to hear from you. Thank you. Động từ to be là một trong những động từ khá phức tạp trong tiếng Anh. Đây cũng là một động từ rất là phổ biến và chúng ta cần bắt đầu học bắt đầu từ động từ to be. Và nếu bạn thích bài giảng của thầy Patrick và mình thì có thể like hoặc là share video này để mình và thầy có thể giúp đỡ được nhiều người hơn nữa nói tiếng Anh một cách tự tin. Thank you and see you again. Bye bye. Thank you. Bye-bye.